Xin chào và chào mừng các bạn quay trở lại với Given Channel. Nếu các bạn đã và đang hoặc là đang có dự định build cho mình một bộ máy chạy cấu hình CPU AMD thì chắc hẳn là không dưới một lần anh em đã nghe thấy cái cụm từ gọi là burst RAM nó sẽ ảnh hưởng rất nhiều tới cái hiệu năng bộ máy mà bạn đang dự định build. Vậy thì cái câu chuyện đó nó là như thế nào? Nguyên nhân tại sao? Các bạn hãy cùng mình đi kiểm chứng ngay trong video này nhá. Ok, let's go. Ok, giải thích với anh em thì đầu tiên nói về các CPU của Intel thì cái CPU của họ ấy, họ xây dựng trên cái kiến trúc gọi là monolithic, tức là nguyên khối. Có nghĩa là sao? Tất cả những cái linh kiện làm nên con CPU Intel của anh em nó sẽ được đặt chung trên cùng một miếng silicon. Và vì như vậy khi mà các bộ phận đó nó giao tiếp với nhau, nó truyền dữ liệu cho nhau ấy, gần như nó sẽ không cần phải chờ nhau, không có mất khoảng thời gian chờ để di chuyển phần data này. Đó, ví dụ như mình lấy một cái ví dụ anh em dễ hiểu ha. Thì giống như kiểu là bạn và bố mẹ bạn ở trong cùng một nhà. Ví dụ như bạn muốn nói chuyện bố mẹ bạn ấy thì rất là đơn giản, bạn chỉ đơn giản đứng đó bạn nói. Gần như bạn sẽ không cần phải di chuyển tới đâu, bạn không cần mất thời gian chờ. Tuy nhiên ngược lại đối với câu chuyện của AMD lại khác. Thì với AMD, kiến trúc xây dựng CPU của họ xây dựng trên cái nền tảng gọi là chiplet. Tức là khi mà các bạn cái cấu trúc chiplet giải thích sao cho anh em dễ hiểu nhỉ? Cái chiplet đó các bạn cứ hiểu đơn giản đấy là trong con CPU của anh em các thành phần linh kiện nó sẽ được là riêng lẻ. Nó ví dụ như là CCX, CCD, IOD, tất cả đều là riêng lẻ vân vân và vân vân. Đó. Và những cái bộ linh kiện này nó sẽ giao tiếp với nhau thông qua cái cầu gọi là cầu Infinity Fabric. Cái này nó hơi chuyên môn thì mình sẽ lấy ví dụ cho anh em dễ hiểu ha. Thì ví dụ giống như kiểu là bạn và người bạn của bạn sống chung trong một thành phố. Tuy nhiên thì bạn, ví dụ bạn ở Bình Thạnh, còn bạn của bạn thì ở dưới Thủ Đức chẳng hạn. Thì muốn hai người bạn mà gặp mặt trực tiếp nhau nói chuyện thì các bạn sẽ cần phải di chuyển tới nhau. Nó mất một khoảng thời gian để các bạn di chuyển tới. Và cái đoạn đường ở giữa đó, cái đoạn đường mà nối chỗ bạn và người bạn của bạn, đó chính là vị trí của cầu Infinity Fabric. Và với cầu Infinity Fabric thì cái này nó sẽ bị ảnh hưởng rất nhiều bởi cái burst RAM. Vì vậy nên mới có câu chuyện gọi là các bộ máy chạy cấu hình CPU của AMD rất bị lệ thuộc nhiều bởi vào cái burst RAM. Cũng như là burst RAM càng lớn nó sẽ mang lại cái hiệu suất càng cao. Và để kiểm chứng cho điều đó thì dù gì nó cũng chỉ là lý thuyết thôi mà đúng không? Hôm nay mình sẽ kiểm chứng thực tế cho anh em xem nó sẽ là như thế nào nhá. Chia sẻ với anh em về cấu hình mà hôm nay mình sẽ sử dụng để test cho các bạn xem. Mình sẽ sử dụng là mainboard X570 Tai-Chi của ASRock, CPU Ryzen 7 3700X, rồi VGA là GTX 1660 này, rồi nguồn 850W của Cooler Master. Và ở đây thì mình sẽ mang tới cho anh em đó là hai bộ kit RAM để có thể test điều này nhá. Rồi ok, thì trước tiên là mình đã test qua trước đó cái bộ RAM G-Skill Trident Z Royal Silver. Thì cái bộ RAM này nó sẽ có cái bus là 3000 Cas16. Thì mình đã có kiểm chứng qua những cái tác vụ mình test cũng như là các tựa game mình đã chơi. Thì các bạn kết quả xíu nữa mình sẽ hiện ra cho anh em cùng xem nhé. Tuy nhiên thì nhân vật chính không phải là bộ kit RAM này mà nó sẽ là bộ kit RAM mới mà mình nhận được từ G-Skill. Đây cũng là một bộ kit RAM hình như là mới nhất của G-Skill luôn thì phải. Trident Z Neo với bus RAM lên tới là 3600 Cas16. Và đặc biệt hơn, không chỉ có bus RAM cao hơn mà đây còn là một bộ kit RAM mà G-Skill họ đã tối ưu riêng dành cho AMD. Trên cái hộp thì các bạn cũng sẽ thấy logo AMD Ryzen nằm ở đây. Vậy thì bây giờ mình hãy cùng nhau là gắn cái bộ kit RAM này vào trong hệ thống của mình và kiểm chứng xem nó sẽ chênh lệch như thế nào so với bộ kit RAM cũ nhé. Trong bài test lần này, đối với mẫu Trident Z Royal mình sẽ sử dụng mặc định, còn đối với Trident Z Neo mình sẽ bật XMP trong BIOS để đạt bớt 3600 MHz. Sau đó kiểm chứng cùng tác vụ để các bạn có thể thấy rõ được sự khác biệt. Đầu tiên đến với tác vụ render. Cùng một suộc video dài khoảng 15 phút, mình sẽ cho render độ phân giải 4K bằng phần mềm Adobe Premiere và Full HD bằng phần mềm Handbrake. Cùng chờ xem kết quả thế nào nhé. Tiếp theo, một vài tựa game phổ biến được nhiều anh em yêu thích cũng được mình mang ra để xem burst RAM chênh lệch sẽ mang lại hiệu quả như thế nào.
Dựa vào bảng kết quả đang hiện ngay trên màn hình của anh em, có vẻ như đối với các tựa game, việc chênh lệch bus RAM chưa thực sự mang lại nhiều hiệu quả với mức FPS chênh lệch chỉ khoảng 6% cao hơn cho Trader Z Neo. Đặc biệt, khi benchmark một tựa game tương đối nặng như Shadow of the Tomb Raider, mức FPS mang lại hoàn toàn tương đồng trên cả hai mẫu RAM. Tuy nhiên, trong các tác vụ render video đòi hỏi xử lý liên tục, dữ liệu liên tục được nạp vào RAM, ưu thế của một kit RAM bus cao mới được thể hiện rõ ràng hơn. Với tác vụ render 4K, chúng ta sẽ có khoảng 10% chênh lệch. Nhân lên với quy mô của các project render thực tế sẽ giúp người dùng tiết kiệm rất nhiều thời gian, tài nguyên hệ thống cũng như giảm thiểu khả năng lỗi phát sinh trong quá trình làm việc. Ok, và đó là tất cả những gì mà mình muốn chia sẻ tới anh em trong cái video này ngày hôm nay. Hy vọng sau video này thì các bạn đã biết được là cái lợi ích của việc sử dụng một bộ RAM có bus cao cho một bộ máy chạy CPU AMD là như thế nào. Cảm ơn các bạn đã quan tâm theo dõi video này. Nếu các bạn đang muốn mình làm nội dung gì tiếp theo, hãy comment phía bên dưới cho mình biết với nhá. Rồi, còn bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong các video lần sau.